Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ? Tớ là Hồng Xiêm, người dẫn kênh. Này, cậu đã bao giờ tham gia vào cuộc chiến tẩy chay chưa? Hồi còn đi học, tớ đã từng tham gia vào việc tẩy chay và không chỉ một lần. Nhưng mà tớ tham gia thụ động thôi, tại tớ bị tẩy chay ấy. Nói thế nào nhỉ? Tớ bắt đầu đi học lớp 1 khi tớ mới 5 tuổi, nghĩa là sớm hơn 1 năm so với các bạn nhỏ thời đó hay kể cả là bây giờ. Mặc dù cầm cái bút thẽ còn run tay nhưng bố mẹ luôn dành cho tớ những thứ mà họ xem là tốt nhất, cụ thể là nhét tớ vào lớp chọn. Lớp chọn thì bao gồm những đứa trẻ gia đình có điều kiện, có quan hệ hoặc là có cả hai, và cũng chọn cả những bạn nhỏ có năng khiếu học tập nữa. Gia đình hy vọng khi tớ ở cạnh những cái máy học này thì tay của tớ sẽ không còn run khi cầm bút nữa. Tớ đoán vậy. Nhưng mà nó vẫn run, vậy nên chữ viết tay của tớ phải có cằn lắm mới đọc được. Tớ lại cũng chẳng phải một đứa trẻ hoạt ngôn, ngoại hình thì cứ phải gọi là xấu nhất nhà. Và trong cái rủi có cái xui, việc được chăm sóc bởi bàn tay của một ông bố vụng về cũng khiến tớ trông khá là lôi thôi. Với cái combo vừa dốt vừa xấu vừa ít nói thì sự lựa chọn bạn bè cũng có chút trưởng thành. Ý là người trưởng thành thì không lựa chọn, tớ sẵn sàng chơi với bất cứ ai chủ động bắt chuyện với mình. Và có lẽ mọi chuyện bắt đầu từ chỗ này. Nói đơn giản thì tớ chơi cùng với một nhỏ bạn bị tẩy chay và giúp nâng con số này từ một đứa thành hai đứa. Nhưng các bạn nhỏ ngày ấy chơi bời rất là kỳ quặc. Cái phe tẩy chay thì tẩy chay kiểu âm dương, giống như kiểu lên lịch ấy. Ngày chẵn thì chúng nó tẩy chay nhỏ A, ngày lẻ thì tụi nó tẩy chay nhỏ B. Chỉ có tớ là đặc biệt được tẩy chay theo kiểu thống nhất, bởi vì ngày lẻ thì chơi với nhỏ A mà ngày chẵn thì chơi với nhỏ B. Và tình bạn của chúng tớ bắt đầu khi tụi nó bị tẩy chay, kết thúc khi phe tẩy chay lại chơi cùng với tụi nó. Cũng là bạn nhưng mà là phối bạn. Vậy tẩy chay là gì? Tẩy chay có nghĩa là hành động chủ động từ chối hoặc phản đối một thứ gì đó, thường là mang tính tập thể. Nghe thì có vẻ hơi giống với biểu tình nhưng mà chưa chắc đã chuẩn đâu. Về cơ bản thì biểu tình hay tẩy chay đều là các công cụ của đấu tranh, nghĩa là khi người ta muốn tác động lên một đối tượng nào đó để đối tượng này thực hiện một điều gì đó theo ý họ, họ có thể sử dụng các loại vũ khí như biểu tình hoặc tẩy chay. Tẩy chay theo phong cách hiện đại bây giờ có thể được thực hiện online và có khả năng lan tỏa ra toàn cầu trong thời buổi mà mạng xã hội và internet đang rất phát triển. Biểu tình thì khác, nó mang dáng vẻ truyền thống hơn, nó thường đòi hỏi sự hiện diện vật lý, tức là nó được thực hiện offline, người ta cần phải có mặt để tham gia vào một cuộc biểu tình và nó thường diễn ra ở những nơi công cộng. Để ví von thì biểu tình giống như là lũ lụt đấy, còn tẩy chay thì kiểu như nước chảy đá mòn. Biểu tình cần có lý do rõ ràng và thường nó chỉ diễn ra trong thời gian ngắn, trong khi tẩy chay có thể kéo dài mà lý do thì đôi lúc chỉ có ông giời mới hiểu được. Tẩy chay có thể tác động trực tiếp hoặc gián tiếp tới kinh tế, danh tiếng của đối tượng, nhưng trên hết nó sẽ gây ra những ảnh hưởng nhất định tới tâm lý của đối tượng bị tẩy chay. Những áp lực tâm lý này đôi khi công phá mạnh mẽ hơn cả việc tác động tới kinh tế hay danh tiếng. Giống như khi chơi trò chơi rút gỗ, nếu cậu cố gắng rút thanh gỗ ở dưới cùng, việc sụp đổ của cả tháp gỗ là điều tất yếu sẽ xảy ra. Khi niềm tin cơ bản đã hỏng hóc, động lực tan biến thì đổ vỡ bên ngoài sẽ nhanh chóng kéo đến, không thể cản phá được. Biểu tình thì mang lại cho người ta cảm giác chiến đấu, đối đầu trực tiếp, trong khi tẩy chay thì cho người ta cảm giác bị bỏ rơi và nó ăn mòn người ta từng ngày. Tẩy chay thì bao gồm hai phe chính, bên tẩy chay và bên bị tẩy chay. Bên bị tẩy chay có thể là các cá nhân, tổ chức hoặc dịch vụ, sản phẩm bị nhắm đến. Bên tẩy chay là một nhóm người hoặc là một cá nhân chủ động từ chối, phản đối hoặc tránh xa đối tượng bị tẩy chay. Ngoài ra còn có các phe khác như là các fan trung thành, những người vẫn luôn tin tưởng và ủng hộ bên bị tẩy chay. Phe trung lập, họ chỉ quan sát, không quan tâm hoặc là họ đang phân vân, không biết chọn bên nào. Và phe trung gian, phe này thường sẽ có quan hệ nhất định với bên bị tẩy chay, và đây thường là cái bọn nằm không cũng dính đạn. Thế nhưng ranh giới giữa phe trung lập và phe trung gian không phải là cố định. Phe trung lập hoàn toàn có thể bị biến thành trung gian khi họ cố ý hoặc vô tình bị buộc phải liên quan đến vụ tẩy chay. Giống như trải nghiệm bên trên, tớ bị kẹt giữa cuộc tẩy chay này, để rồi cuối cùng tớ đã từ phe trung lập, tức là những người không liên quan, chuyển thành phe trung gian, những người liên quan bị ảnh hưởng gián tiếp, cuối cùng thì biến thành phe bị tẩy chay, tức là những người bị ảnh hưởng trực tiếp, chỉ vì tớ đã chọn không tẩy chay một bạn học. Nguyên nhân dẫn đến tẩy chay thì không có giới hạn. Việc cậu đánh giá thế nào về nguyên nhân này sẽ dẫn đến thái độ và hành động tiếp theo của cậu đối với cuộc tẩy chay. Nếu cậu cho rằng nó là đúng đắn và quan trọng, cậu sẽ chọn tham gia vào cuộc tẩy chay này. Còn nếu cậu cảm thấy nó chẳng liên quan gì đến cuộc đời cậu, đương nhiên cậu sẽ thờ ơ hoặc cậu có thể quan sát nhưng sẽ không đưa ra bất cứ quan điểm nào. Và dù cho bất kể nguyên nhân là gì, mục đích của việc tẩy chay chỉ đơn giản là muốn thay đổi nhận thức, hành vi của đối tượng bị tẩy chay. Một cuộc tẩy chay thông thường sẽ kết thúc khi phe tẩy chay nhận được một câu xin lỗi, một lời hứa hẹn sẽ đổi thay. Đôi lúc nó sẽ kết thúc bằng sự sụp đổ của bên bị tẩy chay, và cũng có khi nó sẽ chỉ rơi vào quên lãng, ai về làm việc của người ấy như chưa từng có chuyện gì xảy ra.
Tẩy chay không chỉ có tác động tiêu cực lên phe bị tẩy chay, nó cũng tiêu cực đối với phe chủ động đi tẩy chay nữa. Nhất là trong những cuộc chiến kéo dài không thấy hồi kết và với những người không có niềm tin vững chắc vào những gì mà họ đang làm. Họ có thể sẽ cảm thấy tự hào hay hưng phấn, thế nhưng điều này còn phụ thuộc vào kết quả của việc tẩy chay, điều mà họ không thể biết và cũng không thể kiểm soát được. Và cậu cũng biết đấy, với những thứ không thể kiểm soát thì chẳng khác gì chơi đùa với lửa. Mà dù cho kết quả có là tích cực hay tiêu cực, họ dường như cũng không thể tránh khỏi việc phải đối mặt với sự căng thẳng, lo lắng đến từ việc không biết tẩy chay có hiệu quả hay không, sự thất vọng khi phe bị tẩy chay vẫn hoạt động bình thường. Cũng có thể là cả cô lập khi có những người xung quanh cho rằng họ đang làm quá mọi việc. Và cuối cùng là sự giận dữ khi mà phe bị tẩy chay chỉ lên tiếng phản bác, ngụy biện chứ không xin lỗi hay thay đổi. Cậu có cảm thấy những cảm xúc này thật là tiêu cực không? Tớ tin rằng tất cả mọi thứ trong cuộc sống này đều là năng lượng, thế nên tớ chọn chỗ để đặt nguồn năng lượng của mình vào. Nếu tớ hướng tới một cuộc sống bình yên, đương nhiên tớ sẽ không đặt năng lượng của tớ ở những nơi tranh đấu. Thế nên tớ có thể chắc chắn rằng bản thân không muốn tham gia vào bất cứ cuộc tẩy chay hay bất kỳ tranh đấu nào đang diễn ra xung quanh mình. Thế nhưng đời không như là mơ, đôi lúc người ta muốn kéo cậu vào một cuộc đấu tranh mà chả cho cậu một lý do. Vậy thì làm thế nào để né khỏi mấy cuộc chiến vô nghĩa này? Ví dụ như gần đây tớ có đọc được một bình luận nói rằng nội dung làm bắt chước. Bắt chước ở đây nghĩa là hành động sao chép hoặc làm theo một cách tương tự như hành vi, lời nói, phong cách hoặc ý tưởng của người khác. Nó thường mang ý nghĩa không tạo ra cái mới mà chỉ dựa vào cái đã có sẵn để tái hiện. Và đương nhiên, với thời gian, công sức và cả tiền bạc mà cả nhóm đã bỏ ra cho mỗi sản phẩm, phản ứng đầu tiên không thể tránh khỏi đó là sự tức giận. Cả giận thì mất khôn. Thế nên đây chính là giai đoạn cần sự tỉnh táo nhất. Hãy để cơn giận dữ qua đi trong sự im lặng. Sau đó hãy dành thời gian xem xét lại vấn đề, xem xét lại các giá trị niềm tin của bản thân. Lạc quan mà nói, nếu cậu ấy nhận xét nội dung này là bắt chước thì có lẽ cậu ấy cũng đã xem qua tất cả các nội dung của kênh trước khi đưa ra một kết luận như vậy. Thế thì có lẽ việc đầu tiên mà tớ nên làm là gửi tới cậu ấy một lời cảm ơn. Còn nếu cậu ấy chưa từng xem qua hay chưa xem hết một nội dung mà đã vội vã đưa ra kết luận này, vậy thì chẳng có gì đáng bận tâm ở đây cả. Tại sao tớ phải quan tâm đến một lời nói dối trá cơ chứ? Đương nhiên tớ cũng phải xem xét lại một chút về các nội dung này để xem có phải nội dung mà tớ đang làm là bắt chước. Nếu cậu đã từng xem dù chỉ một trong các sản phẩm của tớ, cậu sẽ thấy tất cả những điều mà tớ chia sẻ đều đến từ các trải nghiệm thực tế mà tớ đã từng trải qua, cộng thêm một vài kiến thức mà đa phần mọi người đều đã biết. Thế nên nếu nói là bắt chước có lẽ là hơi phiến diện và thiếu căn cứ. Còn nếu cậu vô tình thấy những trải nghiệm của tớ giống với một ai đó xung quanh cậu, thì tớ không cố ý để sống cuộc đời của mình cho thật giống với cuộc đời của một người khác. Tớ ngu theo cách của mình và không có nhu cầu sống thật ngu theo cách của một người khác. Xin cảm ơn. Cậu có thể chọn tin hay không tin, đó là quyền của cậu. Thế nhưng sự thật sẽ chứng minh chính nó. Kể cả cậu phủ nhận, phớt lờ hay cố gắng xuyên tạc, định nghĩa sai lệch thì sự thật sẽ luôn là sự thật. Nếu ai đó chửi cậu là đồ chó, cậu sẽ không vì thế mà lập tức biến thành một con chó. Đơn giản vì cậu không phải là chó. Khi cậu dám nhìn và chấp nhận sự thật, không điều gì có thể lung lay niềm tin và ý chí của cậu. Nếu đã không thẹn với lòng thì cứ ngẩng đầu mà sống thôi. Thế nên vấn đề này với tớ chẳng có gì to tát, nó chỉ là một sự kiện nhắc nhở tớ về định hướng ban đầu khi phát triển kênh và cũng là cơ hội để tớ củng cố niềm tin vào những gì mà mình đang làm. Dựa trên tinh thần không đặt năng lượng của mình vào một cuộc chiến vô nghĩa, tớ chỉ để lại một lời nhắc nhở với đại ý. Hãy xem lại nội dung của chúng tớ thật kỹ càng và thử nghĩ xem tại sao cậu lại ở đây. Kể cả cậu ấy có xem hoặc là tìm hiểu hay không, mục đích thực sự của cậu ấy là gì, điều đó thực sự chẳng quan trọng với tớ. Tớ sẽ chỉ chọn im lặng bởi vì tớ tin vào luật công bằng của vũ trụ này. Gieo nhân nào thì gặt quả đấy. Hãy cứ im lặng và kiên nhẫn. Cách người khác đối xử với cậu nói lên nhiều hơn về con người của họ, và con người họ thì là vấn đề của họ chứ không phải là vấn đề của tớ hay bất kỳ ai khác. Tóm lại, nếu cậu cũng chán ngấy các cuộc chiến vô nghĩa này, hãy thay đổi cách tiếp nhận vấn đề trước, vứt nó vào trong sự im lặng để các cảm xúc tiêu cực trôi qua. Sau đó xem xét lại giá trị niềm tin của chính mình. Nếu cậu thấy các giá trị này vẫn còn phù hợp với cậu thì chẳng có gì để lăn tăn ở đây cả. Nếu chúng không còn phù hợp nữa, hãy dũng cảm nhìn vào, chấp nhận sự thật và sẵn sàng loại bỏ các niềm tin sai lệch. Sau đó cậu sẽ tự biết cách để chọn cho bản thân một thái độ, cách xử sự phù hợp nhất nếu cậu muốn làm gì đó. Còn nếu không thì hãy cứ giữ im lặng để vũ trụ làm việc của vũ trụ, để sự thật tự chứng minh sự thật. Một điều này nữa, trong một cuộc đấu tranh không có bên nào thực sự là bên chiến thắng. Một bên có thể nhận được những gì họ muốn, bên còn lại thì không. Nhưng tổn thất là điều cả hai bên đều phải gánh chịu. Đấu tranh hay không đấu tranh, đó là quyền của cậu, thế nên cậu cũng cần phải chịu trách nhiệm cho lựa chọn đó. Và cũng như mọi khi,
Hãy chia sẻ những trải nghiệm và suy nghĩ của cậu về chủ đề này ở phần comment nhé. Tớ vẫn ở đây và luôn sẵn sàng để lắng nghe những chia sẻ của cậu. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.